Rồi tới đất cứng ở ngoài chạy cũng bình thường rồi. Nếu mấy quận đầu chạy không nổi. Bắt đầu lên dốc. Rồi dốc này nữa. Cực trời. Tới cái cây lúa này các bạn ơi, nó kéo này nổi tiếng rong quá, hồi đó bỏ lúa tình, anh ảnh bưng lên luôn. Dữ. Rồi còn một ba len cuối nữa xong các bạn ơi, cái này tài xế xử lý rất là đẹp mắt luôn ha. Không còn một động luôn các bạn. Chiếc mấy cộ thì hiện tại đang chở lúa chạy vô các bạn ơi. Mấy cộ này không có bình nữa, nhưng mà chạy cái đầu trực chưa. Rồi tới bờ kinh này các bạn ơi, chất lúa cặp đây. Rồi nay trở lại với cặp máy Yanmar 82V các bạn ơi. Hai máy này hỗ trợ lẫn nhau xử lý cái miếng đất rất là lầy luôn. Đang chạy vô để xử lý cái cù cuối nè. Nãy mình lại thì mình thấy máy bị lầy rồi các bạn, kéo lên mà mình qua không kịp ha. Chiếc máy kéo lầy đang lui rồi, kéo máy kéo lên nữa kìa. Mà cái này thì đang xử lý các bạn. Đất ở đây mới mở đồng mà các bạn ơi, mà lầy dữ thiệt. Quá trời, cái bánh xích nó dẻo nhẹo luôn rồi, chạy không đi. Đất ở đây rút nước ra hơi trễ á các bạn, đất nó dẻo nhẹo à. Lên bờ luôn. Rồi chiếc kia thì kéo chiếc máy cộ lên. Máy 82 này xài rất kỹ lắm các bạn ơi, còn cái ngót nè.
mấy cộ cũng được chiếc kia kéo lên này kìa. Chiếc này miết miết tới mâm luôn kìa. Quá trời. Lên lên cái nữa lên nè. Trời ơi dữ nè. Rồi lên các bạn ơi, quá dữ. Còn nhiêu đây gắng cố gắng xử lý cho xong luôn nè các bạn. Cánh đồng này mở đồng cũng nhiều máy nha, bên kia mình thấy máy 100 với máy World 102. Mấy kia đang quay đầu lại rồi, mình chạy qua tiếp máy này nữa. Chứ mấy cộ cũng lết lết không đi có nổi đâu. Đó, lên chỗ đất khô rồi. Mình di chuyển gần lại các bạn ơi. Này anh đồng cơ bơm nước. Qua miếng gụng mới rồi các bạn ơi. Ở đây thấy vàng lá còn quá đẹp luôn các bạn ơi, xanh xanh nè.
lúa không.